Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNTT Shop. Như chúng ta cũng đã biết thì việc sử dụng một thiết bị switch có hỗ trợ Layer 3 làm switch core trong hệ thống mạng đã không còn là điều xa lạ nữa. Core switch sẽ đóng vai trò như là gateway cho các giải mạng LAN, và việc quản lý cũng như là cấp phát địa chỉ IP một cách tự động sẽ là yếu tố không kém phần quan trọng để duy trì hoạt động mạng hệ thống chúng ta trơn tru. Vâng, và đó chính là chức năng của DHCP Server, và cũng chính là chủ đề của video ngày hôm nay mà CNTT Shop sẽ giới thiệu đến cho các bạn. Và thiết bị ngày hôm nay mà mình sẽ thực hiện đó chính là các dòng switch EX hoặc là QFX của Juniper mà rất là nhiều anh em đã và đang triển khai cho hạ tầng của mình. Ok, hãy cùng bắt đầu thôi nào. Ở đây mình sẽ sử dụng một mô hình tượng trưng như thế này thôi, gồm có hai VLAN. VLAN 10 cho giải mạng LAN với giải IP là 192.168.10.0/24 gắn cho cổng số 5, và VLAN 20 cho mạng khách với giải IP là .20.0/24 sẽ gắn cho cổng số 6. Mình sẽ cấu hình DHCP server trên switch này để cấp IP cho các thiết bị thuộc hai VLAN này nhé. Và các bạn cũng lưu ý là cấu hình trên các dòng switch EX hoặc là QFX của Juniper thì cũng tương tự như nhau thôi, bởi vì chúng đều chạy chung một hiệu điều hành là Juniper OS. Và để cấu hình được DHCP server thì các bạn cũng cần phải có sợi dây console để cấu hình bằng giao diện dòng lệnh CLI thông qua cổng console nhé. Các switch Juniper thì hầu như đều có cổng console RJ45, cho nên là các bạn nên có một cái sợi dây console với một đầu USB, một đầu RJ45 để cấu hình nhé. Sau đó thì sử dụng các phần mềm như là Putty hoặc là Mobile Xterm để bắt đầu cấu hình thôi. Trên switch core thì mình đã tạo sẵn hai VLAN và đặt IP cho hai VLAN này theo quy hoạch rồi. Bây giờ chúng ta sẽ lần lượt cấu hình tạo các DHCP pool này, tạo giải IP cấp phát, DNS server cũng như là default gateway để cấu hình tính năng này nhé. Ok, cấu hình DHCP server với VLAN 10 trước tiên đi. Đầu tiên là tạo DHCP pool. Với hệ điều hành Juniper OS thì DHCP server sẽ được gắn với một interface cụ thể là VLAN 10. VLAN 10 cũng sẽ phải nằm trong một group được sử dụng bởi DHCP server, và tùy các bạn đặt tên. Ở đây thì mình sẽ đặt tên là group VLAN 10 đi. Interface VLAN 10 thì các bạn viết là irb.10. Tiếp theo các bạn đặt tên cho DHCP pool và gắn giải mạng của VLAN 10 vào. Sau đó là tạo giải IP cấp phát cho client. Cũng giống như các thiết bị khác thì Juniper sẽ yêu cầu bạn nhập start IP, tức là IP thấp nhất, và end IP là IP cao nhất. Ví dụ các bạn cấp IP từ 192.168.10.1 đến .10.100 thì cấu hình sẽ có dạng như sau. Cái range này nó sẽ để phân biệt với các giải IP cấp phát khác nhau trong cùng một DHCP pool. Ví dụ các bạn mà cấp một giải nữa trong khoảng từ 101 đến 254 chẳng hạn, thì chúng ta sẽ đặt range 2, range 3, vân vân. Khi cấu hình DHCP thì cũng không thể thiếu cái lệnh khai báo default gateway các bạn nhé. Gateway của VLAN 10 thì mình sẽ đặt là IP.1 thôi. Và các bạn cũng đừng quên cấu hình DNS server. Nó cũng rất là cần thiết để client có thể truy cập các nội dung trên Internet sau khi mà nhận được IP, thay vì là chúng ta phải đặt DNS thủ công. Nếu cài đặt nhiều DNS server thì các bạn cũng có thể lặp lại câu lệnh này với IP tương ứng. Ở đây mình sẽ đặt là 8.8.8, tức là DNS của Google các bạn nhé. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cấu hình thêm lease time, mặc định switch Juniper sẽ lưu IP khi mà thiết bị client ngắt kết nối trong 12 giờ. Tuy nhiên trong một số trường hợp sẽ có nhiều client kết nối tạm thời thì cái bảng DHCP binding nó có thể bị đẩy, khiến cho client mới khi mà kết nối vào sẽ không nhận được IP. Do đó các bạn có thể điều chỉnh lease time ngắn hơn hoặc là dài hơn tùy nhu cầu nhé. Thời gian sẽ được quy đổi ra giây. Ví dụ nếu mà mình set cho là 10 giờ thì sẽ nhập là 36.000 giây. Ok, như vậy là đã xong đối với VLAN 10. Bây giờ các bạn cấu hình DHCP server cho VLAN 20 cũng hoàn toàn tương tự như với VLAN 10 thôi. Mình sẽ cấu hình phần này nhanh nhé.
Ok, như vậy đã kết thúc xong phần cấu hình cho hai VLAN. Bây giờ mình sẽ thử cắm máy tính của mình lần lượt vào các port đã set vào VLAN 10 và VLAN 20 để xem là máy đã nhận IP chưa nhé. Rồi, như vậy là máy tính mình đã nhận IP động giải 192.68.10.0. Mình sẽ tiếp tục cắm sang cổng số 6 của VLAN 20. Cấu hình DHCP server trên suite Juniper chỉ như vậy thôi. Rất đơn giản phải không nào? Hy vọng rằng với những hướng dẫn này thì các bạn có thể nắm vững các bước cần thiết để cấu hình thành công DHCP server trên suite Juniper. Từ đó sẽ giúp tối ưu hóa việc cấp phát địa chỉ IP và đảm bảo hoạt động trơn tru của hạ tầng mạng. Ok, vẫn như mọi khi thì nếu các bạn có bất cứ thắc mắc nào trong quá trình cấu hình thì đừng ngần ngại để lại comment bên dưới nhé. Chúng mình sẽ support nhanh nhất có thể. Và đừng quên like, share cũng như là đăng ký kênh của CNDT Shop nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.